Xin chào các bạn, đây là Nancy. Ngày hôm nay Nancy muốn chia sẻ về đề tài vượt biên ha. Hiện tại bây giờ đó là có rất là nhiều người đã có cơ hội đi bảo lãnh, đi diện bảo lãnh hoặc là đi diện HO hay là mấy cái diện nào mà đi bằng máy bay qua đó. Thì họ nói chung có nhiều người cũng than thở là đi tới Mỹ rồi phải đi làm cực nhọc rồi khổ sở rồi phải này cái kia. Nếu mà có tiền thì ở Việt Nam sướng hơn. Rồi nếu mà chỉ có người nghèo mà muốn đổi đời thì phải đi Mỹ thôi, chứ bây giờ nếu mà có tiền ở Việt Nam thì quá sướng rồi, tội gì phải đi Mỹ. Thì cái đó là mỗi người mỗi hoàn cảnh. Rồi cũng có rất là nhiều người khá giả và người ta bỏ tiền ra và để đi qua bên Mỹ này. Tại sao? Đó là những cái lựa chọn mà mình có thể mình làm được nếu mà mình có cơ hội. Hiện tại bây giờ đó là những người mà qua bên đây đi bằng máy bay á, thì đó là đã sung sướng, đã sướng lắm rồi. Sướng hơn là những người ngày xưa phải đi vượt biên giống như Nancy chẳng hạn. Ngày xưa đó là Nancy đi vượt biên là lúc đó Nancy còn rất là nhỏ, cũng chẳng có biết về chính trị hay là về bất cứ cái gì. Nancy là một trong những cái hoàn cảnh mà bắt buộc phải đi. Giống như là gia đình Nancy đó thì ba má lúc nào cũng nghĩ là chỉ có đi vượt biên thì mới có cơ hội để cho con cái phát triển được và mới có một cái tương lai được tự do và được cho chính mình và cho chính gia đình sau này. Thì theo như ba má của Nancy nói lại đó, thì lúc đó thì Nancy cũng nhỏ cho nên cũng không có biết gì hết về chính trị Việt Nam cũng không biết, mà Mỹ cũng không biết gì hết. Nói chung là Nancy là một người ở giữa, không có biết gì tại sao mà phải đi Mỹ. Thì lúc đó Nancy đang đi học ở Việt Nam thì cứ ba má cứ nói là đi về đi, nghỉ học để đi ra ngoài Sài Gòn ở mấy ngày, rồi ở đó đi thăm bà con này kia. Thì chị chỉ nghe vậy thôi. Thì lúc mà đi lên trên Sài Gòn chẳng hạn, hay là đi qua Bà Rịa, thì hình như lần cuối cùng là Nancy lên trên Sài Gòn, xong rồi ở đó một đêm. Rồi sau khi mà ở một đêm xong xuôi rồi đó, là cái đêm đó là có xe chở tụi Nancy đi xuống, hình như là đi xuống Bà Rịa, lấy lên tàu. Nói chung là Nancy cũng chẳng biết gì hết. Đúng ra là hai ông anh sẽ đi chung với nhau. Cái đó là gia đình, hình như là gia đình của Nancy trả tiền cho hai vé để đi vượt biên. Thì lúc đó Nancy cũng chẳng biết là như thế nào, thì chỉ có nghe là đi chung với là ông anh đi lên Sài Gòn rồi đi thăm bà con thôi. Thì lúc đó thì tối đó rồi cái có người chở Nancy đi xuống Bà Rịa, mà tự nhiên cái đi làm sao mà cứ tối đâu có phải là dễ dàng đâu. Các bạn biết là ngày xưa mà đi vượt biên nó khó khăn lắm. Lúc mà nếu mà muốn đi ra ngoài tàu là phải bò lết từ cái bãi ruộng ha. Mình đứng đó trước khi tàu tới đó, hoặc là tàu đã tới rồi đậu ở ngoài xa, thì mình phải tới cái giờ nào đó tàu sắp sửa chuyển thì di chuyển thì mình bắt đầu từ mấy cái bờ ruộng mình bò từ từ ra. Thì người ta có một người nói là nói nhỏ vậy đó, xong người này truyền miệng người kia nói là bây giờ đó là chuyển phải nằm xuống rồi bò đi. Trời ơi, Nancy nói là ủa sao mà cái gì mà cực quá vậy, đi mà bò rồi lết rồi đủ thứ. Trời ơi, cái chuyện này vui là vui luôn ha. Đi vượt biên gì mà kỳ cục ơi là kỳ cục luôn. Đi ra ngoài đó giống như là gọi là phải bò ra để ra ngoài tàu đó rồi có đi được á. Thì trên đường đi thì có nhiều người phải lội sình. Nancy từ nhỏ tới lớn chẳng có biết lội sình là như thế nào hết, tại vì nhà Nancy không có làm ruộng, cho nên cũng không có biết là lội sình như thế nào. Mà lúc đó là trong cái cảnh là đi lội sình như vậy đó, rồi có nhiều cô bị tuột quần luôn. Rồi phải bò ra vừa mà bị nói chung là rất là dơ người sình không à. Rồi khi mà gần ngay chỗ ra cái bãi cát đó thì đỡ hơn chút xíu. Rồi xuống đó bắt đầu là ra ngoài biển. Thì ra ngoài biển Nancy không biết lội, thì lúc mà đi ra ngoài hết nước nó tới cổ
nước tới cổ Nancy không biết lội đâu, đâu có biết bơi đâu. Rồi cái chị thấy là ông anh ông bưng Nancy là ông nhục lên trên tàu lên trên thuyền vậy thôi. Mà nói chung là trong cái cuộc đời của Nancy, nói chung là hình như là Nancy đi ít nhất là 5 lần rồi, nhưng mà lúc nào ba má cũng nói là đi thăm bà con hết, cho nên Nancy cũng chẳng có biết là như thế nào. Chị có thấy đang đi học xong rồi cái nói là ngày mai không có cho Nancy biết trước đâu nha, tới nói là biết trước là mấy tiếng thôi, rồi đang đi chơi hay gì, cái đang đi chơi với bạn bè, đang đi chơi nhảy dây hay là đi chơi ở ngoài đường á, rồi cái nói là tối nay con đi ngủ sớm rồi, hay là đi theo ông anh đi lên thăm bà con, vậy thôi chứ còn Nancy cũng chẳng biết gì hết. Thì lúc đó đó là nói chung là cái chuyến cuối cùng mà Nancy đi á, là đúng ra là hai anh em con trai đi chung. Nancy á, là sẽ đi với bà chị sau, nhưng mà cái ngày đi á, thì ông anh của Nancy bị cái chân bị thương, cho nên gia đình của Nancy có 2 vé đi. Thì Nancy nghĩ là nghe chị nói sơ thôi là mỗi một vé là hết 2 cây vàng gì đó. Thì đó, nếu mà không có đủ người đi á, thì sẽ mất vàng đó. Thì nói chung là gia đình của Nancy đông người, cho nên cho mấy ba má thì tính là cho mấy người lớn đi trước, thì lỡ mà có chuyện gì á, thì cũng chăm sóc nhau được. Còn mấy đứa nhỏ đó thì ở nhà với ba má. Nói chung là Nancy, cái đời vượt biên của Nancy đúng là số phận đó. Nancy không bao giờ nghĩ là Nancy đi đâu hết trơn á, không bao giờ nghĩ. Nói chung là mình chưa có bao giờ mình nghĩ tới là phải đi Mỹ như thế nào, hoặc là cái cuộc sống nó như thế nào, không có nghĩ tới. Bây giờ đang có lúc tuổi thì chỉ có biết chơi, rồi biết học, rồi biết phá thôi, chứ còn nói chung là đâu có biết cái gì ngoài ra ăn chơi đâu, ăn chơi với mấy đứa nhỏ đâu. Thì ở cái tuổi đang học, tuổi đang vui mà, thì cứ nghĩ là ba má đó thì lúc nào cũng nghĩ là cho tương lai con cái. Rồi thì Nancy chỉ nghe sơ sơ vậy thôi, chứ còn cũng chẳng có biết là như thế nào nữa. Thì lúc đó đó là nói trên thực tế là Nancy thiệt tình lúc đó không có biết về chính trị, hay là không biết là tại sao phải đi vượt biên, mà cũng không có biết là tại sao mà mình phải bắt buộc phải rời Việt Nam. Nói chung là Nancy chỉ nghĩ là nếu mà ba má đi á, thì con có thể con ở lại. Lúc đó Nancy nhỏ, nhưng mà Nancy nghĩ vậy là thôi ba má đi hết đi, tại vì Nancy sợ Nancy bị say sóng đó, cho nên cũng rất là sợ đi tàu bè. Cho nên nói là thôi ba má đi rồi có gì con ở nhà đó, con coi nhà cho. Tại vì biết sao, Nancy đi mấy lần trước á, Nancy sợ quá rồi, có nghĩa là đi không có lọt á. Rồi có một lần mà đi á, là bị bắt lại, mà đi ra tới cái cửa biển, xong cái bị công an gì đó xong bắn súng, rồi cũng có người bị thương, rồi còn bị bắt lại, rồi tụi Nancy phải vô bị tù 1 tháng trời ở Mỹ Tho ở cái trại nào đó Nancy không có nhớ, nhưng mà nói là ở Mỹ Tho. Rồi Tiền Giang á, ở trại Tiền Giang á, thì nguyên gia đình ai cũng bị bắt hết, chỉ có mình ba còn ở lại thôi. Rồi cái mỗi tuần phải đi thăm nuôi. Trời ơi, nếu mà ở trong tù 1 tháng giống như là 1 năm vậy đó, nó lâu ơi là lâu luôn. Trời ơi, nói về bị tù nha, Nancy đi vượt biên bị tù 1 lần á, rồi bị bắt 1 tháng ha. Lúc đó là nguyên gia đình của Nancy bị bắt hết, từ trên xuống dưới bị bắt hết, chỉ có ba là còn sót lại thôi. Thì còn sót lại rồi đi thăm nuôi tụi Nancy đó. Lúc đó còn nhỏ, cho nên bị vô trong tù 1 tháng trời, vì dưới tuổi vị thành niên á. Rồi cái nguyên gia đình bị bắt bỏ tù. Nancy cũng chẳng hiểu ra sao nữa. Thì lúc đó là chỉ có biết ăn chơi thôi, và đâu biết gì đâu. Rồi cái vô trong bị tù, cái đang ở nhà ăn sung sướng, vô trong tù mỗi một ngày được cơm trắng ấy nha, rồi chút xíu muối, rồi có nước canh á, giống như canh rau muống có mấy cọng vậy đó. Rồi trời ơi, nói chung là cái tù tội chưa có bao giờ mà bị tù tội. Nó khổ. Ở nhà đang được sung sướng, ăn ngon lành, ăn thịt, ăn cá, ăn đầy đủ hết trơn á. Ở nhà thì muốn ăn lúc nào ăn, còn vô chổng trời, một ngày chỉ có được
3 bữa mà tầm mỗi bữa có chút xíu cơm vậy đó. Nói chung là nếu mà không có ba mà đi thăm nuôi, có bột hay là có cái gì mắm ruốc hay gì đó, mắm ruốc chân thịt á, trời ơi mấy cái đó mà không có mấy cái đó chắc là chết luôn quá. Rồi ở trong tù có nhiều trò vui lắm. Nói chung á là Nancy lúc đó còn nhỏ cho nên ở chung với má, bị chung với má. Còn bà chị á, thì bị lớn tuổi rồi, trên 18 tuổi, cho nên bà chị á, thì bị vô trong cái trại của phụ nữ. Rồi còn mấy đứa em á, con trai á, thì bị chung với lại ông anh. Thì nói chung là ông anh cũng dưới tuổi vị thành niên, cho nên nhưng mà chung với nhau như vậy đó. Rồi lúc đó sau 1 tháng xong bị tù xong xuôi đó, thì tụi Nancy dưới 18 tuổi cho nên được về trước. Thì về trước xong rồi có một cái chuyến nữa nói là đi vượt biên gì đó. Thì lúc đó thì đúng ra là hai anh em con trai đi chung với nhau, nhưng mà cuối cùng tới cái ngày đi đó là ông anh của Nancy bị thương cái chân, cho nên đi cà nhắc không đi được, cho nên với cho Nancy phải bắt buộc Nancy đi để thay thế ảnh á. Trời ơi, nói chung là cái số của Nancy là xa nhà, không có được ở cùng với gia đình. Thì cái lần đó đi thì may mắn không có bị bắt, và nhưng mà chỉ có một cái là trời ơi, trên cái thuyền á là giống như Nancy kể đó, là phải bò ra rồi đi xuống ruộng, xong rồi bò ra rồi cái lội sình, rồi cái ra ngoài bơi, ra ngoài biển. Rồi Nancy không biết bơi, rồi ông anh ông khinh, ông dục lên trên tàu vậy đó. Rồi cái lên trên tàu thì lênh đênh trên biển. Lúc mà ra tới biển ngày đầu tiên là hết đồ ăn rồi. Chỉ nghe nói là hết đồ ăn thôi, nhưng mà chắc là người ta cũng dự trữ, nhưng mà không có. Nói chung là ra ngoài đó là cái ngày mà đi là bão lớn lắm. Nancy cũng không biết là cả bão cấp mấy, nhưng mà trời ơi, Nancy ngồi bị dồn với nhau á, là có nghĩa là lúc mà lên trên tàu thì những người mà đi vượt biên phải hiểu, cái tàu của cái tàu nhỏ xíu hình như là có 15 mét thôi, mà bên ngang là khoảng 3 hay 5 mét gì đó. Đó là mà ở trên thuyền á, lúc mà được tàu vớt rồi á, với lòi ra là 104 người. Trời ơi, 103 người, cộng với là cái chị kia chỉ có bầu nữa, đang có bầu, có đứa con nữa, thì có thêm một đứa nữa là 104 người. Trời ơi, mà trên cái tàu nhỏ xíu lúc mà lên trên tàu là họ dồn bao nhiêu người ngồi trên đầu nhau á, rồi sóng lớn quá đó, thì ai cũng ói mửa tùm lum á. Trời ơi, có nghĩa là đủ thứ mà la hét. Tại vì các bạn có biết là đi cái roller coaster, cái tàu mà nó gì nè, trời ơi, Nancy có nghĩa là nó dập từ, có nghĩa là sóng dập cái tàu mà ngay chỗ đầu tàu nữa, mà ai cũng bị dồn với nhau á. Tại vì lúc đó hình như là nói là trốn công an gì đó rồi không cho biết, thì giống như là tàu đánh cá mà, cho nên phải ngồi chồng lên với nhau. Đến hồi mà ra ngoài cửa biển rồi, yên lặng rồi, thì lúc đó mới cho lên trên buông tàu để cho mình thở đó. Rồi có nghĩa Nancy Nancy được lên trên boong tàu, nằm dài ra như vậy. Kiệt sức luôn, có nghĩa là không có sức, không ói mửa tùm lum hết trơn rồi, tại vì bị say sóng, rồi bị sóng nó dập dữ quá. Ai cũng ói mửa gì lên nhau. Nói chung là nghĩ lại cái cảnh đó thôi là lúc mà lên tới boong tàu đó là Nancy chỉ nghĩ, tại lúc đó Nancy chỉ nghĩ là một nếu mà bị bắt thì về Việt Nam là chừa không đi nữa, có nghĩa là cho tiền cũng không có đi. Cái thứ hai là nếu mà không có bị bắt thôi cho chết đi cho lẹ, chứ còn sống cái kiểu này là nó vừa mệt vừa cực, mà vừa có nghĩa là một cái cảm xúc, mà cái cảm xúc lúc đó là giống như là chết còn sướng hơn là sống.
là tới như vậy luôn đó, là bao nhiêu thức ăn ở trong bụng, rồi cái mật này mật kia, người ta nói đó là ói ra mật rồi gì tùm lum hết trơn á, là cái lúc đó là Nancy như vậy đó. Rồi lúc mình lên được bon tàu rồi á là không có, người ta không có đủ nước, người ta cho uống chút xíu để cho mình cầm chừng thôi, còn ăn uống thì không có đủ đồ ăn ha. Rồi lúc đó đó là ông anh á, chị thấy là ông anh lâu lâu ông đút cho mình cái sâm á, cái miếng sâm á, ông đút cho mình cái miếng sâm á, thì nói là cái miếng sâm thì ăn cái đó đó là nó có gì, nó có nước cho nên vì ăn cái đó mà cầm cự được mấy ngày. Nói chung là kể lại cái chuyện này á, thì vui cũng thấy vui, mà thấy buồn cũng thấy buồn. Nói chung là một cái cảm giác mà giống như là sống cũng không được mà chết cũng không xong cái lúc đó đó là nói là mình đã trải qua một cái hành trình mà mình không bao giờ mình ngờ là mình có thể mình vượt qua cái hành trình đó. Và nói chung là mình cũng chẳng có biết là cái hành trình đó nó sẽ ra sao, chỉ có nghe thôi. Mà cũng chẳng có nghe được đầy đủ nữa, có nghĩa là thì mình chỉ nghe lời ba má là đi như vậy, rồi cứ đi theo ông anh thôi, thì ông làm gì đó thì mình cứ đi theo thôi. Thì nói chung á là một cái về cái hành trình vượt biên á, là nhiều người á đa số đó là lúc mà ở Việt Nam có cái câu là một là con nuôi má, hai là má nuôi con, ba là con nuôi cá. Thì nên chị chỉ nhớ cái câu là như vậy, thì các bạn cũng hiểu là cái đó là như thế nào. Đa số là những người vượt biên ngày xưa đó là bị chết ở biển cả, và may mắn lắm á, thì sẽ được tàu vớt vô trong đất liền, giống như là những cái trại Singapore, Malaysia, những Thái Lan hay là Hồng Kông, đó là có rất là nhiều trại tị nạn đó. Thì đó là may mắn lắm á, thì được tàu vớt vô trỏng, hoặc là cái xuồng của mình bị vô trong Thái Lan, hoặc là vô trong những cái những cái trại đó, thì đó là tùy theo cái may mắn của mình. Còn đối với Nancy thì Nancy được lênh đênh trên biển 4 ngày, thì được tàu vớt, được tàu lớn vớt thì họ mang tụi Nancy vô trong Singapore, thì vô trong trại Singapore. Và vì Nancy dưới tuổi vị thành niên cho nên họ được ở nhà trẻ nha, rồi có mẹ nuôi, rồi nấu nướng. Nói chung là tuy là cái số cực nhưng mà cũng sướng. Tại vì Nancy dưới tuổi vị thành niên cho nên được rất là nhiều ưu đãi của trong trại ha, rồi được rất là nhiều người giúp đỡ và thương mến nữa. Tại vì cái là Nancy giống anh không có cha mẹ. Trại Singapore đó thì rất là sướng nha. Nói chung là nghe nói là Singapore là trại tị nạn sướng nhất, ngày nào cũng được tiền, rồi được đủ thứ hết trơn, được ưu đãi nhiều thứ. Thì Nancy ở trại Singapore được 4 tháng làm giấy tờ xong xuôi. Thì vì dưới tuổi vị thành niên cho nên Nancy không có cần phải đi qua bên Philippines, không có cần phải qua bển để chuyển tiếp, thì Nancy đi thẳng qua Mỹ luôn. Thì nói chung là cái số cũng hên. Ở trong trại á có rất là nhiều, giống như các bạn cũng nghe nói, mà đây Nancy là chính người ta kể, và chính những cái người đó vô trong trại đó là có rất là nhiều người bị hãm hiếp, và có rất là nhiều người bị chết trên biển. Rồi sau này đó là khi mà qua được tới Mỹ rồi á, thì là cũng có rất là nhiều người kể lại là cái tàu của họ là chết hết, chỉ còn có một hai người sống sót thôi. Nói chung là có rất là nhiều chuyện thê thảm xảy ra khi mà đi vượt biên. Thì nói chung á là cái câu là một là con nuôi má, hai là má nuôi con, ba là con nuôi cá. Thì thường á là nuôi cá nhiều lắm. Thì nói chung là lúc á Nancy nhớ lại á, là lúc mà đang ở lên trên biển á, thì Nancy có ba cái nguyện vọng. Một á là làm sao thôi bị bắt về Việt Nam, bị tù cũng được, sẽ không đi nữa. Cái thứ hai là nếu không thì cho chết là lẹ.
Còn cái thứ ba đó là nếu mà cái phước của mình đủ á, thì làm sao cho mình thấy được cái ánh sáng. Có nghĩa là cái ngày mà Nancy thấy được mẹ. Tại vì Nancy là đạo Công giáo, cho nên biết là Đức Mẹ hiện ra và thấy có một người đàn bà mặc mặc nguyên áo trắng. Thì nếu mà ở bên đạo á, là Đức Mẹ thì có hiện ra, và có nghĩa là Nancy thấy như vậy lúc mà chắc là mơ màng rồi mệt quá cái gì đó thì thấy vậy, và thấy có nguyên một đàn cá voi ha. Người ta nói là nếu mà đi vượt biên mà gặp cá voi là cái tàu đó sẽ may mắn. Thì Nancy có mang bánh mì theo, mà bánh mì nó bị ỏng, nó bị ấy hết trơn rồi, cái mình lấy bánh mì đó mình giục cho cá voi ăn. Thì nói chung là cái đó là vì cái đó mà Nancy thấy là Nancy may mắn là có cái dấu hiệu là sẽ được sống sót. Thì đó, thì khi mà thấy như vậy đó là tới Linh Nancy còn nhỏ mà, cho nên những cái không biết làm sao, nhưng mà Nancy thấy cái niềm tin của Nancy là cầu được ước thấy. Thì Nancy thấy như vậy. Rồi khi mà qua được bên tới Mỹ rồi thì Nancy chỉ nghĩ là cố gắng học hành thôi. Trời ơi, qua tới Mỹ rồi á, các bạn biết là tại vì Nancy không có cha mẹ, chỉ có ông anh thôi, và không có bà con, không có tiền bạc, không có gì hết. Lúc mà được vớt lên trên tàu lớn rồi đó là trong người chỉ có cái quần xà lõn. Nói thiệt, lúc đó chỉ có cái quần xà lõn thôi. Có nghĩa là không tiền, không của, không gì hết, chỉ có quần xà lõn thôi. Và như vậy đó là qua tới Mỹ. Thì lúc mà qua tới Mỹ Nancy bị rất là thất vọng. Tại vì đang ở Việt Nam, có nghĩa là cũng giống như là một công chúa nhỏ, được ba má nâng cưng chiều, rồi được ăn uống thoải mái, muốn cái gì cũng được hết trơn á. Nói chung là gia đình Nancy cũng không có đến nổi tệ, thì muốn cái gì cũng có. Nhưng rồi cái bây giờ đi qua bên đây, tiếng tăm không có, tiền bạc không có, người thân không có, nói chung là cái gì cũng không hết, còn âm nữa. Trời ơi, Nancy khóc mà khóc tới 3 tháng trời luôn, cứ nghĩ tới là khóc. Trời ơi, các bạn biết là lúc đó đi học á, đồ ăn á thì mình ăn không được, rồi rồi tiếng thì mình không biết, rồi cờ lạnh, rồi nói chung là một cái cuộc sống nó rất là khó khăn, nó rất là vất vả. Mà Nancy lúc đó nhỏ nữa, mà không có ai khuyên bảo mình, mà không có ai giống như là chơi với mình. Rồi cái tủi thân lắm, rất là tủi thân luôn. Là Nancy rất là tủi thân là khi mà ra trường á, ra trường lớp 7 lớp 8 á, học được mấy năm rồi ra trường. Rồi cái có người đa số là bên Tây Phương á, là ra trường là người ta mang bông mang hoa tới tặng cho người, rồi có người khích lệ mình đó. Rồi nói chung là gia đình sẽ tới ủng hộ, rồi khen ngợi. Mà còn Nancy thì không có ai hết. Ông anh thì đi làm cũng chẳng có biết như thế nào, mà cũng chẳng có tiền nữa, cho nên cũng không có tủi thân ơi là tủi thân luôn. Nói chung là cái đời của Nancy á sóng gió gì cũng trải qua, vui cũng có, buồn cũng có, giàu cũng có, nghèo cũng có. Nói chung là đủ mọi cái thăng trầm trong cuộc sống. Bây giờ đó, vì như vậy đó cho nên Nancy với kiên trì, với có nghĩa là thoát khỏi nghèo, thoát khỏi những cái mà nó ràng buộc mình. Giống như là qua bên đây đa số là nói về tiếng tăm không biết, nói là tiền bạc cũng không có. Nói chung là âm á, bắt đầu từ cái con số 0 mà đi lên tới từ mình, đi lên chính mình. Thì một người Nancy là phụ nữ mà, lúc đó là con nít. Nhưng mà cái thử thách của Nancy nó rất là nhiều. Lúc đó nói chung là cái gì nó cũng khó khăn. Thì cuộc sống về vật chất cũng không có, về ăn uống cũng không có, là tại vì đâu có, lúc đó rất là ít đồ Việt của mình.
thì mình cũng phải chịu thôi. Nhưng mà nói chung là những người mà trong cái năm 1980 cho tới 1990 á, thì họ lúc đó đó là mọi thứ nó ít ỏi và cực lắm. Muốn nấu ăn hay muốn cái này cái kia mà dù cho nếu mà có tiền, nếu mà lúc đó có tiền á, thì mình có thể mình cũng mua sắm được và cũng ăn uống thoải mái. Nhưng mà tại vì lúc đó đó Nancy không có tiền, cũng không có gì hết, nói chung thì mình thì mình cố gắng làm sao đó là mọi chuyện thì lúc đó ông anh ông sắp xếp ăn uống hay là nhà cửa rồi này kia thì ông lo hết. Ông sắp xếp sau đó cỡ với lại những người mà bảo trợ cho mình. Thì Nancy nhớ có một lần đó là tại Nancy mới qua thì có mấy cái người bảo trợ hỏi là bây giờ Nancy muốn ở với ông anh hay là có người nuôi đó, nhận nuôi. Tại lúc đó người Tây người ta nhận nuôi, tại Nancy dưới tuổi vị thành niên thì ông anh ông quyết định là ông không cho người ta nhận Nancy, thì ông nói là ông nuôi được. Thì nuôi được thì ông đi đâu thì Nancy phải đi đó. Rồi thì đi đâu thì Nancy theo đó thôi. Rồi cho tới cái lúc mà Nancy bắt đầu đi học đại học thì lúc đó là không còn sống chung với ông anh nữa, là lúc đó là Nancy tự lập và đi học đại học, mượn tiền rồi học xong rồi thì lúc đó tự thân tới bây giờ. Tuy là cái cuộc sống nó rất là thăng trầm đi chăng nữa, nó làm cho mình trưởng thành hơn, nó làm cho mình nhẫn nhục hơn. Nói chung là Nancy cũng chẳng biết là như thế nào nữa, tại vì không có cha mẹ ở bên cạnh. Thì lúc đó là chị nghĩ là đi không có cơ hội để về Việt Nam và cũng không có cơ hội để gặp lại gia đình nữa, tại lúc đó là rất là khó khăn. Đi viết thư hay cái này kia thì cũng 1 tháng trời hay là 2 tháng trời gia đình mới nhận được. Rồi cũng lúc đó cũng không có tiền bạc gì hết, cho nên cũng không có đủ khả năng để làm bất cứ chuyện gì. Thì nghĩ lại đó thì lúc đó mình chỉ cố gắng thì mình học thôi, mà học á thì tiếng của mình cũng không có giỏi, cho nên thôi cứ nghĩ là học được mà có thể mai mốt ra để cho mình làm, mình tự thân nuôi mình được thì tốt. Mà cũng là một cái khích lệ cho chính mình. Nhiều bạn bè của mình lúc đó là bỏ học hết. Mà hên đó là Nancy cũng có nhờ mấy người bạn, có nghĩa là lúc đó cũng khuyến khích với nhau, thì cũng có một thành phần còn đi học, cho nên Nancy cứ theo mà cố gắng thôi. Thì nói chung là cuộc sống nó đưa đẩy. Thì Nancy lúc đó tới lúc mà Nancy 15 tuổi thì Nancy biết là tự đi làm thêm. Giống như là đi lúc đó thì cái ngành nghề đó làm tiền mặt là lúc đó nó chỉ trả cho mình 2 đồng 75 cent 1 tiếng đồng hồ. Chị giờ nhớ lại là lúc 15 tuổi là Nancy bắt đầu đi làm rồi, và đi làm trả cho mình 1 giờ là 2 đồng 75 cent ha. Rồi đi cắt chỉ, rồi thì nói là lúc đó còn nít thế mà kể nó làm được đồng nào 2 đồng đó, vừa làm mà vừa mệt. Thì nhưng mà cũng có đồng ra đồng vào để ăn vặt đó mà, hay là mua sắm cho những cái gì mà phụ nữ cần. Thì còn mấy cái chuyện khác thì ông anh ông lo rồi, nên chị cũng chẳng biết là như thế nào, thì ông cũng đi làm. Thì lúc đó cũng dưới tuổi vị thành niên, cho nên cũng đi làm rồi được đồng nào 2 đồng đó thôi. Thì lúc mà Nancy lớn rồi, có nghĩa là 18 tuổi đi đại học rồi, thì lúc đó tự lo và tự mượn tiền, rồi tự mình lo lắng hết cho tới bây giờ. Thì hên là Nancy không có cái nền tảng, có nghĩa là gia đình thì lúc đi còn nhỏ quá, cũng biết là một cái nền tảng chỉ có nghe thôi, chứ còn nói chung là về cái nền tảng giáo dục hay là về cái nền tảng mà học thức hay cái này kia thì nó còn bỡ ngỡ lắm, không biết gì hết. Có nghĩa là tiếng Việt cũng chưa có rành, mà qua đây tiếng Anh cũng không xong luôn. Vừa tiếng Việt không rành nữa, tiếng Anh không xong. Rồi có một thời gian, có nghĩa là Nancy có một thời gian là ở chung với người Tây không. Rồi ở chung với người Tây, rồi cái Nancy một thời gian cái cũng quên, không biết dùng tiếng Việt luôn. Không phải là mình chảnh hay gì, nhưng mà tại vì mình không có cái nền tảng đó.
rồi lúc đó là cũng ít người Việt cho nên không có nói chuyện nhiều tiếng Việt. Thì Nancy tiếp xúc với lại Tây không, thì lúc đó là bắt đầu cái tiếng Việt của mình nó càng ngày nó càng quên đi. Bây giờ Nancy nói được tiếng Việt là giỏi lắm rồi đó. Rồi cái một thời gian á, nói là bây giờ phải luyện lại tiếng Việt để nói chuyện với ba má, tại ba má đâu có biết tiếng Anh đâu, biết cũng sơ sơ thôi, thì phải tập tiếng Việt lại để cho mình nói chuyện với gia đình. Thì lúc đó Nancy với coi phim chưởng. Vì coi phim chưởng cho nên Nancy học được rất là nhiều từ tiếng Việt, và từ đó là Nancy tìm tòi học tiếng Việt rồi phát triển tiếng Việt như vậy. Rồi có một thời gian tuy là cũng coi đó nhưng mà cũng chẳng biết áp dụng như thế nào đâu, thì chỉ có nghe như vậy thôi. Rồi cái một thời gian đó càng lúc mà có internet rồi, có nghĩa là có cái mạng sống rồi, là lúc đó là lên trên cũng mấy năm trở lại đây thôi, thì 10 năm trở lại đây thì có những cái chương trình ở trên mạng xã hội. Thì lúc đó là Nancy với học hỏi thêm tiếng Việt. Nói thiệt, Nancy mới học hỏi lại tiếng Việt rồi khoảng chừng trong vòng 5 năm nay thôi rồi bắt đầu cái là giờ thì Nancy cũng nói chung là cũng thạo tiếng Việt rồi. Khi nào mà các bạn cảm thấy là các bạn có thể nói chuyện 2 thứ tiếng mà nó thành thạo luôn là khi mà các bạn không có cần phải nghĩ, phải dịch ra. Ví dụ giống như là đang nói tiếng Anh thì là suy nghĩ bằng tiếng Anh không, và đang nói tiếng Việt như thế này đó là suy nghĩ bằng tiếng Việt không, không có cái kiểu mà phải thông dịch trong tư tưởng không có cần phải thông dịch nữa. Có nghĩa là đang nói tiếng Anh không có cần phải thông dịch qua tiếng Việt rồi với nghĩ cái từ tiếng Anh. Khi mà bạn mà có thể thành thạo được rồi đó, là có nghĩa là muốn nói cái tiếng Việt thì nói tiếng Việt, còn muốn nói tiếng Anh là nói tiếng Anh. Cho nên như vậy đó là lúc đó là các bạn thành thạo cái tiếng giống như là tiếng mẹ đẻ rồi đó, thì không có bị phụ thuộc nữa. Nói tóm lại đó là Nancy nói đó là những người đi qua bên Mỹ định cư bằng máy bay hoặc là bằng du thuyền hoặc là những cái gì đó mà không có phải là vượt biển thì họ sẽ không có bao giờ có được cái cảm nhận, có được một cái hành trình mà nó thật sự nó khổ như thế nào, và mình sẽ thương cái thân của mình, và mình có nghĩa là mình ngồi lại mình nhớ lại cái hành trình mà đi bằng đường biển là cái nguy hiểm, và cái nó sống cũng không được mà chết cũng không xong. Một cái cảm giác mà nó rất là nói chung là sống cũng được chết không xong. Đó là cái cảm giác đó không có nhiều người mà có thể không có cảm nhận được, không có cảm thông được. Chỉ có những người mà đã trải qua rồi thì mới cảm thông được là những cái hành trình đó như thế nào. Và cái nữa đó là Nancy tuy là trong cái hoàn cảnh đó nhưng mà Nancy cũng rất là may mắn là không có bị vết thương trong lòng, có nghĩa là không có bị hãm hiếp. Thì những người đó người ta vừa khổ mà người ta có cái vết thương trong lòng không bao giờ quên được. Ngoài đó ra đó là những cái cảnh tượng mà những cái tàu mà bị chết hết mà còn có 1-2 người sống sót thôi đó, là những cái người đó người ta bị vô cái hoàn cảnh rất là tuyệt vọng, và cái đó nó làm cho con người trở nên trầm cảm, rồi nó làm cho con người trở nên điên dại, và rất là khó khăn để trải qua được cái cảm giác đó. Thì đó là nói chung là những người mà định cư sau này là đã được may mắn lắm rồi. Là thứ nhất là đi đường bằng máy bay, cái thứ hai nữa là đi qua bên đây là đã có những người đi trước, người ta trải hoa hồng rồi, có nghĩa là đồ ăn thức uống nhiều hơn ngày xưa. Rồi cái phong tục văn hóa ở bên đây dù sao chăng nữa cũng có người nói cho mình biết rồi, mình cũng rành rồi thì nó cũng đỡ hơn. Còn lúc trước tụi Nancy đi là không biết gì hết, và cũng không biết là mình sẽ đi về đâu. Giống như là có một cái câu hỏi là ai cũng muốn hỏi, đó là lúc chết thì mình sẽ đi về đâu đó. Đó là lúc đó là Nancy một sống một chết mà không biết mình đi về đâu, không biết mình đi về đâu. Nhưng mà còn những người đi qua sau này rồi đó, dù sao đi chăng nữa người ta cũng biết là người ta sẽ đi về đâu và sẽ làm gì. Cuộc sống của họ
cũng được tốt đẹp hơn và cũng được thoải mái hơn, nhưng mà vì họ chưa bao giờ trải qua những cái hành trình nửa sống nửa chết như vậy, cho nên họ còn than thở, giống như là nói là qua bên đây cực khổ, qua bên đây làm rồi phải cắm đầu cắm cổ làm. Nói chung là cái hành trình á, nếu mà mình không có tiền thì mình phải làm thôi. Mình muốn thành công thì mình phải cố gắng. Mình muốn có nhà cửa đẹp sang trọng thì mình phải càng cố gắng hơn nữa. Tại vì đâu có ai mà đưa cho mình đâu có đưa tiền cho mình xài đâu, đâu có ai mà đưa cho mình những cái thứ đó. Cho nên nếu mà mình muốn có một cái cuộc sống tốt đẹp thì mình phải cố gắng, mình nỗ lực mình làm và cố gắng mình nỗ lực để mình được thành công, được những cái thứ đó. Ở bên đây tuy là chính phủ cũng giúp nhiều thứ lắm nếu mà bạn không có gì hết, nhưng mà đối với cái cuộc sống của được giúp đó giống như là chỉ có tạm bợ thôi, chứ đâu có phải là nếu mà mình muốn nhà cao cửa rộng. Thì nói chung là con người mà ai cũng muốn có một giấc mơ là có nhà đẹp, xe sang, có gia đình hạnh phúc, thì đó là một cái ý nguyện của ai cũng muốn như vậy. Nhưng mà có được thành công hay không á, là tùy theo cái nỗ lực của mình, của mỗi người. Cuộc đời Nancy lên voi xuống chó, có nghĩa là bây giờ Nancy đã dùng được cái từ đó rồi đó. Tới bây giờ Nancy có thể nói là Nancy từ dưới thấp luôn á, thấp nhất á, là từ nghèo khó nhất mà đã lên được thượng lưu đó, đã lên được sống được thượng lưu, và cũng từ thượng lưu mà rớt cái bịch xuống là bây giờ là bắt đầu lại từ đầu. Nói chung là cuộc sống của Nancy là lên voi xuống chó, rất là trải qua rất là nhiều thứ. Dù sao chăng nữa, cuối cùng thì Nancy cũng rất là mãn nguyện là có được những cái trải nghiệm. Vì những cái trải nghiệm đó mà Nancy cảm thấy là cái cuộc sống của mình nó không còn thiếu gì nữa. Vì những cái sóng gió đó mà Nancy đã trải qua được thăng trầm trong cuộc sống, vui cũng có, buồn cũng có, khổ cũng có và sung sướng cũng có. Vì những cái sóng gió như vậy cho nên cái cuộc sống của Nancy nó rất là vui vẻ, có nghĩa là rất là hoàn thiện. Thì bây giờ cái quan trọng nhất là làm sao để cho mình càng ngày càng tốt lên. Những cái gì mà mình đã trải qua, cái đó là cái Nancy nghĩ là cái cuộc đời, cái định hướng của mình, cái số phận của mình nó như vậy. Mình có muốn thay đổi nó hay không thì phải làm tốt hơn những gì mà những cái bài học mà trời muốn mình học. Thì nếu mà mình tốt hơn thì cái cuộc sống của mình nó sẽ tốt hơn. Và vì như vậy cho nên Nancy cũng có rất là nhiều thắc mắc, và những cái thắc mắc đó Nancy đã tìm được câu trả lời qua những kinh thánh, hoặc là qua những Phật pháp, những cái lời của Phật, những lời của Chúa. Và nói chung là vì Nancy không có cái nền tảng giáo dục của gia đình từ nhỏ tới lớn. Gia đình Nancy thì rất là vững chắc về niềm tin, nhưng mà đối với Nancy đó là tại vì Nancy đi lúc còn nhỏ đó, cho nên những cái đó không có người hướng dẫn, và Nancy cũng không có nhiều người để hướng dẫn về cái tâm linh và những cái tinh thần. Thì nói chung là Nancy tự học và tự tìm tòi và tự mình tìm ra những cái câu trả lời. Thì những cái đó là Nancy thấy là Nancy đã hoàn thiện được những cái câu trả lời mà Nancy cần có. Trong cái cuộc sống như vậy đó là tuy là nó cực khổ thiệt, những cái gì mà Nancy đã trải qua nó không có là một cái đường phẳng chút nào hết, nhưng mà vì như vậy đó mình càng ngày càng cố gắng. Thì nói chung tới cái cuối cùng là cái quan trọng là mình có lựa chọn. Thì cái lựa chọn của Nancy đó là không bao giờ thiếu hết, có nghĩa là mình có lựa chọn thì mình muốn lựa chọn cái gì cũng được. Kiến thức cũng có, và những cái gì làm cho cuộc sống của mình càng ngày càng tốt hơn, cái đó là một cái lựa chọn rất là chính đáng. Những bạn mà đã có một cái cơ hội được qua tới Mỹ rồi thì nên cố gắng lên, đừng có than phiền, đừng có ấy nữa, là cái đó là một cái cơ hội của mình. Nhiều người muốn cũng không được, giống như các bạn cũng biết đó, là bây giờ có nhiều người ở Việt Nam muốn qua bên Mỹ mà người ta không có khả năng, không có tiền thì làm sao đi. Cũng muốn rất là nhiều, nhưng mà những người mà có khả năng rồi thì người ta có lựa chọn, cho nên cái lựa chọn của người ta miễn sao là người ta sống lựa chọn được cái mà người ta thích
và thấy hạnh phúc cho gia đình, và thấy vui vẻ, hạnh phúc cho cuộc sống của họ, là cái đó là lựa chọn rất là chính đáng. Còn nhiều người không có được cái lựa chọn đó thì người ta phải sống theo cái những cái gì mà họ đang có. Nói tóm lại, nếu mà các bạn có lựa chọn thì hãy vui vẻ với cái lựa chọn của chính mình. Và những cái gì mà cuộc đời mình phải trải qua đó, nó có rất là nhiều thăng trầm trong cuộc sống. Thì dù sao chăng nữa, mình xuống thế giới này là cũng là một cái bài học của tất cả mọi người. Sanh lão bệnh tử thì ai cũng phải trải qua, và miễn sao mình trải qua mình cảm thấy thoải mái và cảm thấy là mình đã làm đủ, làm tròn cái bổn phận của mình trong cái hành trình mà mình phải trải qua đó, thì miễn sao là mình vui vẻ, sống thoải mái và hạnh phúc, là cái đó là cái hành trình viên mãn nhất. Thì Nancy thấy là cái hành trình của Nancy tới bây giờ là Nancy thấy là quá là viên mãn. Tuy là có rất là nhiều sóng gió trong cuộc sống, nhưng mà những cái sóng gió đó Nancy đã trải qua được. Thì bây giờ Nancy thấy là Nancy rất là vững vàng. Sau khi mà đã trải qua được sóng thần rồi thì những cái cơn bão nhỏ nhỏ nó sẽ không làm gì được mình hết. Cho nên nói là nghèo cũng sống rồi, chung chung cũng sống qua rồi, thượng lưu cũng qua rồi, và những cái gì họ ăn sung mặc sướng hay là ăn tần tiện hay là cái gì đó, nói chung là Nancy cũng đã trải qua hết mọi thứ. Thì Nancy cảm thấy là tới cái hiện tại, tới cái ngay bây giờ đó, Nancy rất là cảm kích và rất là vui vẻ, lạc quan vì cái cuộc sống của mình. Không có than trách ai hết, nói là cái đó là một cái hành trình mà Nancy phải trải qua. Những người nào cần gặp thì Nancy cũng phải gặp, và những cái gì Nancy cần phải trải qua thì Nancy cũng phải trải qua thôi. Nancy rất là vui vẻ và lạc quan để chấp nhận tất cả. Nói chung là nói là có duyên có nợ, thì nếu mà Nancy có duyên với ai thì người phải gặp là phải gặp thôi. Còn nếu mà có nợ với ai thì Nancy phải trả thôi. Cái đó là Nancy rất là lạc quan. Và bây giờ đó, cuộc sống của Nancy đó rất là lạc quan, là sống trong hiện tại, vui vẻ và cố gắng làm tốt mình mỗi ngày. Nếu mà Nancy có thể chia sẻ được những gì đó thì Nancy sẽ cố gắng chia sẻ. Còn nếu mà Nancy thiếu thốn những gì đó thì hy vọng là trời sẽ giúp đỡ Nancy để bù đắp những cái gì mà Nancy thiếu thốn. Nói chung là cuộc sống rất là vui vẻ và lạc quan nếu mà các bạn có cái tinh thần tích cực. Khi mà cái tư duy của mình nó tích cực và sống thoải mái thì bất cứ cái chuyện gì xảy ra nó cũng không có làm cản trở gì tới mình hết, và cái cuộc sống của mình nó sẽ vui vẻ và hạnh phúc. Nói chung trên thực tế là ai cũng vậy, cũng phải trải qua sinh lão bệnh tử, ai cũng phải trải qua sân si mạn nghi và đủ thứ hết trơn trong cái cuộc sống hiện tại. Thì miễn sao là các bạn có một cái hành trình và cố gắng vui vẻ trong cái hành trình đó, chấp nhận cái hành trình đó, và mọi chuyện sẽ trải qua thôi. Sau cơn mưa trời lại sáng mà, không có lúc nào mà mưa hoài đâu, và không có lúc nào dông bão hoài đâu, cũng phải có ngày nắng ngày mưa. Thì đó, thời tiết cũng vậy, có ngày nắng ngày mưa, ngày lạnh, ngày không lạnh. Cho nên mỗi ngày Nancy thức dậy và chỉ cảm ơn trời là Nancy còn sống. Và cái nữa đó là một ngày á là mình hai cái lựa chọn thôi, một là vui vẻ, hai là buồn bã. Thì nếu mà các bạn chọn vui vẻ thì cố gắng giữ gìn cái vui vẻ đó trong một ngày. Tại sao phải chọn buồn làm chi? Tại vì ngày đó trước sau gì nó cũng phải trải qua cái ngày đó. Thì họ muốn thay đổi cái ngày cũng không được. Thì Nancy lúc nào cũng cố gắng là chọn vui vẻ để cho cái cuộc sống nó thoải mái và vui vẻ. Thì đó là một cái tư duy tích cực. Thì các bạn hãy cố gắng những cái chuyện gì xảy ra thì hãy chấp nhận và vui vẻ mà sống. Thì lúc đó cái cuộc sống của các bạn nó sẽ rất là hạnh phúc và an nhàn hơn. Nói tóm lại là cuộc đời rất là có nhiều thứ vui vẻ hạnh phúc lắm. Tuy là mình phải trải qua nhiều thứ, nhưng mà sau cuối cùng là sau cơn mưa trời lại sáng. Cho nên các bạn cố gắng lên. Ngoài sống tốt ở trong tinh thần ra thì Nancy cũng muốn là càng ngày càng tốt trong tâm linh nữa. Cho nên được sống như vậy là còn gì bằng nữa. Miễn sao là mình biết
lúc chết mình sẽ đi về đâu, thì họ một cái cánh cửa nó mở ra cho mình rất là hoàn thiện. Giống như là lúc mà Nancy đi vượt biên á, Nancy không biết là Nancy sẽ đi về đâu, nhưng mà bây giờ đó càng ngày càng trải qua nhiều thứ thì Nancy cuối cùng đã biết được là mình đi về đâu và mình sẽ như thế nào. Thì như vậy đó, thì các bạn, Nancy cũng xin chúc các bạn là hãy cố gắng lên, có tư duy tích cực mỗi ngày, sống trong hiện tại và hãy làm tròn bổn phận của chính mình, cho gia đình mình vui vẻ hạnh phúc. Cuối cùng đó là cái cuộc sống viên mãn nhất, luôn luôn tươi cười và hạnh phúc. Thì ai cũng mong muốn nhà đẹp, xe sang, có gia đình tốt và được sống vui vẻ và an nhàn. Thì Nancy cũng xin chúc mọi người vạn sự như ý, và luôn luôn vui vẻ và sống trong hiện tại. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nếu thấy hay hãy đăng ký kênh của Nancy nhé, và cho Nancy một like. Xin cảm ơn nhiều và xin hẹn gặp lại. Bye bye.